Bầu Đức đã nói như thế với tôi về chuyện huấn luyện viên Park Hang-seo cần được VFF gia hạn sớm khi hợp đồng chỉ còn thời hạn 1 năm với bóng đá Việt Nam. Mối nhân duyên của huấn luyện viên Park và Việt Nam bắt đầu từ gạch nối mang tên Bầu Đức. Nhưng một điều quan trọng là ông Park nắm bắt được cơ hội từ Bầu Đức trao, qua đó tạo nên sự thành công, tạo dựng tên tuổi cho chính mình ở Việt Nam. Ông Park đến với Việt Nam ở tuổi 59. Ở độ tuổi đó, tôi tin không ít người sẽ chọn lựa sự an toàn, thậm chí nghỉ ngơi với gia đình. Ông Park có lý do để làm như thế khi có vợ và mẹ già ở quê nhà. Ông Park cũng chưa bao giờ xuất ngoại. Việt Nam là đội bóng đầu tiên trong sự nghiệp của ông Park trong hành trình bước ra khỏi Hàn Quốc. Ở tuổi 59, ông Park chọn lựa việc xuất ngoại để tìm kiếm một cơ hội được tiếp tục công việc cầm quân, sống với niềm đam mê. Thế nên, sự thành công ở tuổi 60 của ông Park không chỉ là bài học lớn cho những người trẻ, đó còn là nguồn cảm hứng cho những người già ở Hàn Quốc và Việt Nam. Cuộc phiêu lưu của ông Park đến Việt Nam giống như tên cuốn sách viết về người già của John Lennon. Hạnh phúc là sự lựa chọn của bạn. Happiness is a choice. Ông Park đã chọn lựa cơ hội cho chính mình ở tuổi già và hạnh phúc trong thành công. Đến cuối sự nghiệp có được sự thành công rực rỡ nhất, ông Park là người hùng của bóng đá Việt Nam và ngược lại cũng nói điều chân thành. Tôi chỉ là huấn luyện viên của một môn nhỏ là bóng đá. Tôi không nghĩ tôi là anh hùng của các bạn. Tôi cảm ơn Việt Nam và nợ các bạn nhiều điều. Với một nhà cầm quân lớn tuổi, sự thành công đi liền với niềm đam mê và hạnh phúc. Ở Việt Nam, ông Park đang có mọi thứ. Ông Park được làm công việc yêu thích, liên tục tạo ra kỳ tích, được cả nước yêu mến, thậm chí người Hàn Quốc cũng tìm lại cảm giác yêu với ông Park đầy mãnh liệt. Lẽ đó, một người từng trải như Bầu Đức nhìn nhận, ông Park nếu được đề nghị gia hạn thì tôi nghĩ dễ thôi, việc này không khó. Vì ông Park nhiều lần tâm sự quý mến Việt Nam, muốn gắn bó lâu dài khi chính Việt Nam cũng mang đến cho ông Park sự thành công và niềm hạnh phúc trong công việc. Đến với nhau vì chữ duyên và tạo ra những kỳ tích cho bóng đá Việt Nam, Bầu Đức tin là VFF đề nghị gia hạn thì ông Park tiếp tục gắn bó với những Công Phượng, Quang Hải, Xuân Trường, Văn Hậu, Duy Mạnh, bởi ông Park cũng như người cha già với những đứa con Việt Nam, những đứa trẻ đôi mươi cùng ông lão người Hàn Quốc gây chấn động châu Á trong suốt 1 năm qua. Vậy nên, VFF cần nhanh chóng giữ chân ông Park để cho thấy sự trân trọng, giống như cách Bầu Đức từng cho người của mình sang Hàn Quốc vận động gia đình cho ông Park đến Việt Nam. Tin rằng ông Park sẽ gia hạn hợp đồng vì tình yêu và sự cảm ơn với Việt Nam. Mới đây, hãng tin BBC nhận định huấn luyện viên Park Hang-seo trở thành cầu nối cho mối quan hệ giữa Việt Nam với Hàn Quốc. Sự thành công cùng bóng đá Việt Nam giúp cho ông Park được ngợi ca như người hùng ở Việt Nam và nguồn cảm hứng lớn cho người dân tại Hàn Quốc.